Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại cùng Maximon. Lần này, Maximon sẽ cùng anh em đi khám phá các bí ẩn trong câu chuyện của một tựa game bom tấn khá là nổi tiếng trong làng game kinh dị. Đó chính là Resident Evil, một trong những series ăn khách nhất được phát triển và phát hành bởi Capcom, với phiên bản đầu tiên được ra mắt từ năm 1996. Trải qua nhiều phần khác nhau, đồ họa và cốt truyện của dòng game này đang ngày càng được hoàn thiện hơn. Còn bây giờ, Maximon sẽ cùng anh em bắt đầu tìm hiểu sự khởi nguồn của tất cả mọi thứ đã diễn ra trong Resident Evil nhé. Nhưng trước tiên, các anh em cần phải nhớ rõ một chuyện. Đó là các video của Maximon sẽ kể theo trình tự thời gian các sự kiện trong game, chứ không phải theo thứ tự các phần game nhé. Ngoài ra, anh em nhớ bật full D để theo dõi rõ hơn nội dung trong video nhé. Nào, chúng ta bắt đầu thôi. Câu chuyện có lẽ phải kể từ gia đình nhà Jarvis ở giai đoạn thế kỷ 18. Lúc bấy giờ có một người đàn ông tên là Thomas Jarvis. Ông là một trong những thương gia giàu có nhất ở thời điểm ấy, và cũng là người đã sáng lập ra Jarvis Enterprise, một doanh nghiệp đảm nhiệm vai trò quan trọng trong việc giao thương vận chuyển giữa châu Âu và châu Á. Vào thế kỷ 19, khi Thomas qua đời, hậu duệ của ông là Henry Jarvis cùng với 6 anh chị em khác đã thừa kế lại khối tài sản kết xù này. Không như các anh chị em của mình, Henry vốn rất hâm mộ một nhà thám hiểm châu Phi tên là David Livingstone, cho nên ông đã dùng số tiền thừa kế cho hành trình khám phá châu Phi của mình. Tổng cộng, Henry đã thực hiện 5 chuyến đi trong suốt 35 năm, và thành quả mà ông tâm huyết nhất chính là hoàn thành cuốn Đại cương lịch sử tự nhiên, đây là chi tiết về cuộc sống, về địa chất và các quặng khoáng sản quý hiếm tại châu Phi. Nhưng chớ trêu thầy, quyển sách tâm huyết của ông lại bị cộng đồng khoa học cho rằng là sản phẩm của trí tưởng tượng, một câu chuyện bịa đặt không hơn không kém. Thất bại ê chề này khi lượng sách được xuất bản cũng cực kỳ ít. Bên cạnh đó, anh trai của Henry, đồng thời là người điều hành doanh nghiệp Jarvis, cũng liên tục chất vấn ông. Ông ta nói rằng doanh nghiệp vô cùng kỳ vọng vào sự thành công của Henry và quyển sách của ông, nhưng cuối cùng lại thành ra dã tràng xe cát. Đả kích quá lớn này khiến cho Henry bị khủng hoảng tâm lý nặng nề và rơi vào trầm cảm. Một thời gian sau, vì không chống chọi lại được căn bệnh mà Henry đã qua đời, còn thông tin về cuốn Đại cương lịch sử tự nhiên thì bị thổi phồng lên để không ai tìm cách khai thác các mẫu quặng quý báu. Tất cả chuyện này đều là kế hoạch thâm độc của người anh trai, và doanh nghiệp Jarvis vẫn âm thầm nghiên cứu quyển sách đó. Chớ trêu thay cho một kiếp người, anh em ruột thịt mà lại nhẫn tâm đâm sau lưng nhau vì đồng tiền. Dù là đời hay là game thì cũng như thế thôi. Vào cuối thế kỷ 19, dựa vào các thông tin trong cuốn bách khoa tàng thư, doanh nghiệp Jarvis đã tiến hành khai thác tài nguyên thiên nhiên, kim loại quý và dầu khí của châu Phi. Đồng thời, sau khi thu thập và nghiên cứu mẫu của nhiều loài động thực vật khác nhau ở châu lục hoang sơ này, họ nhận ra một số mẫu vật có hàm lượng dược tính rất cao, nên biết cách điều chế thì có thể đem lại nguồn thu khổng lồ. Do đó, vào thập niên 60 của thế kỷ 20, tập đoàn đa công nghiệp Trisell được thành lập, với tiền thân chính là doanh nghiệp Jarvis năm xưa, và hoạt động trong 3 lĩnh vực chính là vận chuyển, khai thác và dược phẩm. Tuy nhiên, doanh nghiệp Jarvis không phải là những người duy nhất nhận ra giá trị của cuốn bách khoa toàn thư, mà còn có một người khác tên là Oswald E. Spencer, một thành viên của gia tộc Spencer danh tiếng tại châu Âu. Vào đầu năm 1966, Spencer đã biết đến và say mê quyển sách của Henry, đặc biệt là thông tin về Nidipaya, một bộ lạc thiểu số ở Tây Phi và những nghi lễ xoay quanh một loại hoa ma thuật. Loại hoa này chứa một chất kịch độc, nhưng phần thưởng cho những ai có thể sống sót trước chất độc đó chính là một sức mạnh phi thường. Do đó, Spencer cùng với hai người bạn thân là Edward Ashford, James Marcus và một người nữa là Brandon Bailey, học trò cưng của James, khởi hành đến châu Phi. Lúc này họ vẫn còn là những chàng trai đầy nhiệt huyết và đam mê với khoa học. Tháng 12 năm 1966, sau 3 tháng tìm kiếm tại khu vực Kichuchu ở Tây Phi, nhóm 4 người đã tìm ra được nó, loài hoa cổ đại, hay còn có tên gọi khác ngầu hơn là bậc thang mặt trời, Stairway of the Sun. Sau khi nghiên cứu, họ đã khám phá được sức mạnh bí ẩn của loài hoa hóa ra chính là những con virus. Họ gọi chúng là virus cổ đại, progenitor virus. Tiền thân của tất cả loại virus sẽ xuất hiện sau này trong series Resident Evil. Và cũng chính phát hiện vĩ đại này là bước đầu tiên dẫn đến việc rạn nứt tình bạn của ba người. Các anh em có biết thứ gì là mong manh và giả dối nhất không? Đó chính là lương tâm của con người. Khi đem hoa cổ đại về châu Âu để nghiên cứu sâu hơn, họ bắt đầu đối mặt với nhiều khó khăn. Nghiêm trọng nhất là việc loài hoa chỉ sản sinh ra progenitor virus trong điều kiện nhất định nào đó. Sau khi tiến hành nhiều thí nghiệm nhưng không thành công, tiến sĩ Spencer đề xuất với cột trò Bailey, lúc này cũng đã là tiến sĩ, và ông bạn tiến sĩ James Marcus, rằng họ nên thành lập một công ty để xin thêm nguồn tài trợ cho việc nghiên cứu. Và thế là vào năm 1967,
Spencer, Edward và James đã thành lập công ty dược phẩm Umbrella. Tuy ngoài mặt là để Bailey và Marcus có thể tiếp tục nghiên cứu progenitor virus, nhưng tận sâu bên trong, Spencer đang che giấu một kế hoạch khác to lớn hơn, xấu xa hơn. Cũng cùng năm đó, một sự kiện khác đầy đáng thương và kinh hoàng đã xảy ra. Địa điểm chính là dinh thự Spencer được xây bởi kiến trúc sư George Trevor tại vùng North Adelaide thuộc ngoại ô thành phố Raccoon. Cả gia đình bao gồm George, cô vợ Jessica và cô con gái Lisa Trevor đã được tiến sĩ Spencer mời đến tham dự tiệc tân gia của tòa dinh thự. Do bận rộn với công việc, George đã để cho vợ con mình đến dự tiệc trước, còn bản thân anh thì 3 ngày sau mới đến. Nhưng George không thể ngờ rằng trong 3 ngày địa ngục này, vợ con anh đã bị Spencer sử dụng như chuột bạch để công trình nghiên cứu progenitor virus của hắn ta. Từ lúc thành lập công ty Umbrella, Spencer đã bí mật nghiên cứu loại virus này mà không cho hai người bạn của mình biết. Hắn đã điều chế ra được 2 chủng virus mới và lần lượt tiêm vào người của hai mẹ con Lisa. Chủng A trên người Jessica đã thất bại, nhưng may cho hắn là chủng B của Lisa đã có phản ứng. Và quả thật, nó đã khiến cô bé có một sức mạnh phi thường. Tuy nhiên, Lisa đã trở nên điên loạn nên cô bé bị giam giữ, trong khi sản phẩm thất bại là Jessica thì bị giết chết. Khi George đến tòa dinh thự, Spencer chỉ nói rằng hai mẹ con đã về trước để thăm người gì đang bị bệnh nặng. Nhưng George cảm thấy có gì đó mờ ám bên trong ngôi nhà này. Anh cố gắng tìm kiếm tung tích của vợ con mình khắp tòa nhà, nhưng rồi bị đội bảo vệ giam lỏng trong phòng với lý do an ninh. George cố gắng nhớ lại những thông đạo bí mật mà chỉ có anh và Spencer biết khi xây dựng căn nhà. Nhờ đó mà anh đã thoát ra được và tiếp tục tìm kiếm manh mối. Nhưng chớ trêu thầy, trí nhớ của anh về các thông đạo không rõ ràng, cộng thêm việc thiếu ánh sáng, lương thực và nước uống, nên George tội nghiệp đã chết trong cái mê cung đó. Sau đó, Spencer đã thành công bước tiếp theo trong kế hoạch của hắn, đó là xin được nguồn tài trợ từ phía quân đội Mỹ. Đổi lại thì Umbrella sẽ cung cấp vũ khí sinh học cho họ. Từ đây, ba người Spencer, Marcus và Ashford đã tách ra vì lợi ích cá nhân của mỗi người. Nói về Marcus thì ông được Spencer bổ nhiệm vị trí giám đốc của một trung tâm nghiên cứu Umbrella ẩn sâu trong rừng Raccoon, với nghĩa vụ là huấn luyện đội ngũ nhân viên mới. Dĩ nhiên là Marcus không hề quan tâm tới các công việc sầm bơ này và tiếp tục với các thí nghiệm của riêng mình. Ông thí nghiệm progenitor virus trên những con đĩa và đã tạo ra chủng đột biến mới gọi là T-virus, với T là viết tắt của Tyrant, có nghĩa là bạo chúa. Thay vì khiến cho vật chủ chết dần, chủng virus này khiến cá thể đó hung hãn hơn, cơ thể bị hoại tử, mất đi lý trí và trở nên thèm khát thịt người. Loại này thì kinh khủng hơn dăm ba con vi khuẩn corona nhiều. Còn Spencer thì tiếp tục những nghiên cứu của mình tại phòng thí nghiệm Adelaide nằm ngay bên dưới dinh thự Spencer. Nhưng phải đến năm 1978, khi hắn mời tiến sĩ William Birkin về chỉ đạo nghiên cứu, thì mới bắt đầu có những đột phá lớn. Sử dụng chủng B phát triển từ progenitor virus trên cơ thể Lisa, Birkin đã tạo ra loại T-virus tương tự như Marcus. Bằng cách kết hợp với virus Ebola, T-virus phiên bản mới này đã giảm thiểu được mức độ tàn phá cơ thể vật chủ. Sau đó, Birkin phát hiện ra khi áp dụng vào thực chiến thì sẽ có khoảng 10% binh lính miễn dịch với loại T-virus này. Cho nên ông đã tạo ra một loại mới dựa trên trứng của con người và tế bào của bò sát cùng với T-virus. Vậy là lũ thợ săn, Hunter, được sinh ra với khả năng kết liễu con mồi trong nháy mắt để xử lý những kẻ còn sống sót. Còn người cuối cùng của bộ ba là tiến sĩ Edward Ashford thì tiếp tục công trình của mình ở phòng nghiên cứu tại Antarctica xa xôi vùng cực Nam. Nhưng không lâu sau, ông đã bị nhiễm progenitor virus và qua đời. Người thừa kế của ông là cậu con trai Alexander thì chưa được đào tạo để tiếp tục công trình dang dở của người cha quá cố. Cho nên phải đến hơn một thập kỷ sau, việc nghiên cứu của nhà Ashford mới được tái triển khai. Đã từng là những người bạn chí thân, cùng chung những lý tưởng và ước mơ. Vậy mà giờ đây những chàng trai đó lại bị đông tiên và quyền lực che mờ mắt, đến mức sẵn sàng bán đứng nhau, thậm chí còn dẫn tới nhiều bi kịch kinh khủng hơn sau này. Thời gian cứ thế trôi nhanh. 30 năm sau, vào ngày 23 tháng 7 năm 1998, có một chuyến tàu lửa đang chạy băng qua khu rừng Raccoon thì bỗng dưng bị tấn công bởi nhiều sinh vật kỳ lạ, với vẻ ngoài giống như lũ đĩa nhưng to lớn và hung hãn vô cùng. Và ở phía xa, có một gã lạ mặt với mái tóc dài cùng mỏ trùng trắng đang ngắm nhìn sự hỗn loạn này diễn ra bên trong đoàn tàu. 2 tiếng sau vụ tai nạn,
Tàu đặc nhiệm Bravo trực thuộc tổ chức cứu hộ và chiến thuật đặc biệt Special Tactics and Rescue Service, viết tắt là STAR, được cử đến để điều tra vụ thảm sát này. Bất ngờ, chiếc trực thăng của họ bị lỗi động cơ và buộc phải hạ cánh khẩn cấp xuống cánh rừng. Nhưng may mắn là cả nhóm vẫn an toàn. Sau khi tìm kiếm khu vực xung quanh, họ phát hiện ra chiếc xe có ký hiệu MP. Toàn bộ người trong xe đều đã chết. Đây là chiếc xe nhận lệnh áp giải tù nhân đặc biệt của tòa án. Phạm nhân là một cựu trung úy tên là Billy Cohen, 26 tuổi, bị tuyên án tử hình vào ngày 22 tháng 7 tại cơ sở Raritan. Dựa theo hiện trường, có lẽ hắn ta đã sát hại tất cả sĩ quan trong xe và trốn thoát. Đội Bravo tiếp tục lùng sục chiếc xe lửa trong tình trạng cảnh giác hơn bao giờ hết, vì có thể Billy vẫn đang theo dõi họ gần đó. Cô gái duy nhất của đội là tân binh Rebecca Chambers, là người đầu tiên phát hiện ra đoàn tàu lửa. Là một cô gái thông minh sáng dạ với thành tích đạt được bằng đại học chuyên ngành hóa ở độ tuổi 18, Rebecca tham gia vào đội Bravo của Star với vai trò là quân y của đội. Khi bước vào bên trong, cô phát hiện tất cả hành khách đều đã chết, một khung cảnh vô cùng kinh dị. Nhưng sau đó, những thi thể này đột nhiên chồm dậy tấn công cô, một cảnh tượng ở đâu chỉ có trong phim ảnh. Nhưng là một người lính, Rebecca nhanh chóng lấy lại bình tĩnh và bắn hạ lũ sát sống này, rồi tiếp tục lục soát xung quanh. Cô tìm thấy một cuốn nhật ký bên trong một buồng khách. Đây là ghi chép của một nhân viên nghiên cứu đến từ một phòng thí nghiệm nào đó, nói về việc họ được phụ trách công việc điều tra và nghiên cứu phần còn lại của phòng thí nghiệm Arklay nằm sâu trong miền núi Arklay. Nghe tới đây thì hẳn các anh em đã đoán ra được phần nào rồi nhỉ? Dù công việc của họ đã bị đình chỉ, nhưng theo các ghi chép về công dụng của cái thứ có tên là T-Virus thì thật là điên rồ. Chỉ trong vài phút, một liều virus có thể làm thay đổi kích thước bên ngoài, cũng như kích thích sự phát triển của trí não tùy vào từng loài khác nhau. Nhưng sự tăng trưởng vượt bậc này cũng khiến cho phần đầu của vật chủ trở nên mỏng manh hơn bao giờ hết. Trên báo chí và TV ở thành phố Raccoon ghi nhận được những vụ giết người kỳ lạ ở ngoại ô thành phố. Liệu những vụ án mạng này có liên quan gì đến T-Virus được nhắc tới hay không? Tiếp tục rà soát, Rebecca đã phát hiện ra Billy đang lẩn trốn trên tàu. Nhưng với con mắt nhà nghề của một cụ trung úy, Billy chân thành để tâm đến cô nàng từng bình yếu ớt và tiếp tục tìm lối thoát. Đuổi theo hắn ta, Rebecca tìm thấy một người đồng đội của mình là Edward đang hấp hối. Anh ta cố gắng cảnh báo cô nàng về bọn sát sống và quái vật trong khu rừng trước khi chút hơi thở cuối cùng. Và ngay sau đó, lũ chó quái thai bỗng xuất hiện và lao vào đột kích cô. Chúng nhanh nhẹn và khát máu hơn hẳn lũ chó dại thông thường, khiến Rebecca khá chật vật bắn hạ chúng trước khi tiếp tục đi tìm Billy. Tên gọi của chúng là Cerberus, vốn là những con chó được sử dụng để thí nghiệm chủng beta của T-Virus. Mặc dù phải chịu tác động của quá trình phân hủy da, nhưng lũ chó vẫn giữ được cơ bắp vốn có của mình, cộng thêm việc tự tăng cường thể chất khiến chúng nguy hiểm gấp bội. Lúc này, Billy cũng đã quay lại và đề nghị một sự hợp tác với cô nàng tân binh, vì hắn nhận ra việc một mình đối đầu với lũ quái vật xung quanh đây là hành động tự sát. Và dĩ nhiên, Rebecca dứt khoát từ chối. Là một sĩ quan, cô không đời nào chịu tính lời và đứng chung hàng ngũ với lũ tội phạm. Sau đó, cô tìm thấy một nạn nhân của lũ địa khát máu ở tòa kế tiếp. Excuse me, sir. Sir. Phát hiện con mồi mới. Mày đĩ hợp lại với nhau thành hình dạng con người với hai cánh tay dài như dây roi. Cô nàng tân binh nhỏ bé cố gắng chống lại con quái vật trong vô vọng. Nhưng may mắn là Billy đã kịp thời xuất hiện trước khi Rebecca trở thành nạn nhân kế tiếp cho lũ đĩa này. Are you okay?
Phía bên ngoài, gã bí ẩn kia vẫn đang theo dõi mọi diễn biến, và dưới chân hắn là bọn đĩa ngọ ngoậy như đang nịnh bợ chủ nhân mình. Sau khi hoàn hồn, Rebecca nhận ra không còn cách nào khác. Cô đành phải miễn cưỡng hợp tác với Billy để tìm đường thoát khỏi cái chốn quỷ quái này. Bỗng nhiên, đoàn tàu rung lắc và bắt đầu di chuyển trở lại. Billy và Rebecca liền đi tìm xem kẻ nào đang điều khiển nó, nhưng có vẻ như lũ quái này không cho họ được nghỉ ngơi. Ngay khi vừa chia ra để thực hiện nhiệm vụ của mình, Billy liền bị một con bò cạp khổng lồ phá nóc tàu và tấn công. Con bò cạp này được gọi là Stinger, là một phần trong kết quả nghiên cứu về T-Virus. Ban đầu nó bị nhốt lại trong phòng chứa trên tàu lửa, nhưng khi vụ thảm sát của lũ địa diễn ra đã tình cờ giúp cho nó được phóng thích. Trong khi anh vật lộn với nó, cả đoàn tàu giờ đây đã tràn ngập lũ địa đói vừa nở ra từ những ổ trứng được giấu quanh tàu. Trong buồng điều khiển ở đầu tàu, có 2 người tự nhận mà thuộc đội Delta đã kiểm soát đoàn tàu và liên lạc với 2 tên khác từ trụ sở của họ. Một người chính là tiến sĩ William Butkin, nhưng các còn lại là ai? Theo như lời họ nói, bằng cách nào đó mà T-Virus đã bị rò rỉ trong lúc nghiên cứu và nhanh chóng lây nhiễm các phòng thí nghiệm cùng đoàn tàu ấy, trong khi hai nơi cách nhau gần 5 km. Nhưng cuộc đối thoại buộc phải cắt ngang vì 2 đồng chí Delta xấu số đã trở thành bữa tối ngon lành cho lũ địa mới sinh. Vì thế mà khi Billy và Rebecca đến nơi thì không còn ai sống sót. Nhưng cả hai phải đối mặt với một mọi người khác. Đoàn tàu đang chạy với tốc độ quá nhanh. Nếu không kịp dừng nó lại thì đoàn tàu có thể bị chật đường ray, hay tệ hơn nữa là đâm sầm vào phía trước. Và đúng là tử thần không bao giờ từ bỏ con mồi của mình dễ dàng. Dù đã kịp thời gạt phanh khiến đoàn tàu chạy chậm lại, nhưng vận tốc vẫn quá lớn khi nó lao xuyên qua điểm dừng và lật ngược. Rốt cuộc có chuyện khủng khiếp gì đang xảy ra tại khu rừng Raccoon, cũng như số phận của Billy và Rebecca sẽ như thế nào? Chúng ta hãy cùng chờ xem tập sau nhé. Đừng quên like và subscribe Maximon để theo dõi video sớm nhất. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.